Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Giờ đây khi có dịp về những vùng quê nông thôn, các bạn sẽ bắt gặp rất nhiều hình ảnh những ngôi nhà mới mọc lên khang trang như là nhà mái Thái, nhà mái bằng, nhà mái Nhật, nhà mái Mỹ. Và trong số những cái mẫu nhà mà mình kể trên có một cái mẫu nhà truyền thống ở nông thôn được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Và cái mẫu nhà này nó có một cái vị trí đứng rất là vững chắc trong lòng của mỗi người, đó chính là cái mẫu nhà hành lang chữ L ở nông thôn. Và ngày hôm nay trong cái video này mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà kinh điển truyền thống chữ L ở nông thôn với cái chiều rộng mặt tiền là 8m và cái chiều sâu là 19m, gửi đến mọi người tham khảo. Và cái mẫu nhà này mình thiết kế và tư vấn cho bạn Linh cùng với gia đình ở Tháp 10 Đồng Tháp. Vì sao mẫu nhà hành lang chữ L đã được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng đến như vậy các bạn? Vì cái độ rộng thoáng của nó. Thứ nhì nữa là cái mẫu nhà này rất phù hợp xây dựng trên một cái mảnh đất trống, vườn cây, ao cá các bạn. Thứ ba là cái hành lang chữ L này ngoài tác dụng là lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt, thì nó còn có cái phát huy hết cái vai trò sử dụng công năng của nó là mình có thể tận dụng để đặt một cái bàn thư giãn, một cái bàn uống trà, hoặc là cái bàn tiếp đãi khách trong trường hợp nhà mình có đám tiệc nha các bạn. Đây cũng chính là những cái điểm hay mà cái mẫu nhà hành lang chữ L này mang lại. Mình chia sẻ thêm một phần nữa, và với những cái mẫu nhà hành lang chữ L này thì cái chiều rộng của nó khoảng từ 2m đến 3m là nó hợp lý nhất và nó sẽ là đẹp nhất, và nó phát huy hết cái vai trò sử dụng của nó nha các bạn. Riêng về cái mẫu nhà này thì cái hành lang trước và cái hành lang bên liên kết thành hình chữ L có cái chiều rộng là 3m, được thiết kế đầy đủ công năng: một phòng khách kiêm phòng thờ, hai phòng ngủ, một phòng sinh hoạt chung, phòng ăn, khu vực bếp và hai nhà vệ sinh. Kèm theo đó là có một cái nhà ở phía sau. Mẫu nhà này được mình thiết kế cùng với gia chủ ấn định là giả mái Thái nha các bạn. Được giả mái Thái 2 cấp. Cấp thứ nhất là tại cái vị trí phần sảnh. Cấp mái thứ nhì nối tiếp theo đó cũng tại cái vị trí phần sảnh luôn. Từ cái hai cái cấp giả mái Thái này trở ra phía sau là lập tôn một mái nha các bạn. Mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp. Tại cái vị trí sảnh trước thì được thiết kế là cột vuông đôi phi 350 kẻ chỉ âm các bạn, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên nó cứng cáp hơn. Và cái hành lang chữ L thì cũng được thiết kế là cột vuông. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 giả mái Thái hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn này nha các bạn. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 750, tổng chiều cao nền là 5 bậc tam cấp. Còn về cái thân nhà là cao 3,9m, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên cao ráo và thông thoáng hơn. Còn về cái cấp mái cao nhất của cái nhà này là cao 3,3m nha các bạn. Có thể nói là nhà này cái điểm nhấn của nó đến từ hai cái cấp giả mái Thái này nha các bạn. Ngoài ra cái điểm nhấn thứ nhì là tại cái cấp mái thứ nhất thì sẽ được thiết kế là một cái vòm bo bán nguyệt, giúp cho ngôi nhà này nó có một cái điểm nhấn. Và cái điểm đặc biệt của vòm bo này nó mang lại là khi mình đứng trong cái vòm bo này thì nó rất là rộng thoáng và rất cao ráo, như là mình đang đứng trong một cái bầu trời rộng mênh mông. Về phần vật liệu thì mình sẽ chọn cái gạch nền là gạch 80x80 nha các bạn. Vì thời điểm hiện tại bây giờ gạch 80 nó mang rất là nhiều những cái công nghệ ẩn chứa bên trong đó, và nó giúp cho ngôi nhà mình nó tăng cái tính thẩm mỹ và cái độ hoàn thiện của nó rất là cao các bạn. Là gạch bóng kính, do đó cái gon của nó rất là kích, và cái độ kỹ thuật cũng giống như là cái độ thẩm mỹ của nó rất là cao. Và phần trần thì mình sẽ chọn là trần thạch cao, vượt cấp hết toàn bộ những cái khu vực công năng cho cái ngôi nhà này, giúp cho ngôi nhà này nó tăng cái tính thẩm mỹ cũng giống như là mát mẻ hơn các bạn. Có rất là nhiều bạn hỏi mình đó là với cái nhà mà lập tôn thì mình đóng trần thạch cao được hay không, thì mình cũng khuyên mọi người là nên mạnh dạn chọn cái phương án là đóng trần thạch cao. Vì hiện nay trần thạch cao nó cũng đã phát triển thêm một bước rất là vượt trội các bạn. Nó đã có trần chống ẩm, chống cháy, và nó rất là bền, rất là đẹp các bạn, và tính linh động mà cái trần thạch cao này nó mang lại nữa.
Chính vì vậy mà mạnh dạn đóng trần thạch cao nó sẽ không làm cho các bạn thất vọng. Nhằm giúp cho mặt tiền này càng trở nên sinh động hơn nữa thì tại cái vị trí cái cửa chính 4 cánh và cái cửa phụ 2 cánh thì sẽ được ốp gạch 80x80 nha các bạn, làm giúp cho mặt tiền này càng trở nên sinh động hơn, nó sáng và sạch hơn. Còn về cái phần cửa thì sẽ được chọn là cửa nhôm xin pha màu ghi xám hết nha các bạn, cho toàn bộ cái ngôi nhà này. Về cái phần cửa của ngôi nhà này mình cũng cảm thấy rất là đẹp các bạn, vì cái kích thước và cái chi tiết cửa thì nó cũng rất là sang. Cửa nhôm xin pha kính suốt nha các bạn. Về cái phần mà sảnh phía trước hành lang ở phía trước thì sẽ được đúc bê tông nha các bạn. Còn về cái phần sảnh thì trở ra phía sau là lợp tôn một mái xây thùng. Còn về cái phần màu sắc phối cho ngôi nhà này thì mình thấy màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn lúc này chính là cái màu ghi xám, cho nó cùng cái tông màu và nó giúp cái tông màu chung với cửa nhôm xin pha. Như vậy về phần màu sắc của cái ngôi nhà này, cái màu nhấn lúc này đó chính là màu ghi nha các bạn. Mình không sử dụng quá nhiều cái màu sắc cho cái ngôi nhà này, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên sang trọng và nó sẽ không có lỗi thời. Vì cái màu ghi xám này nó có một cái độ trầm nhất định và nó rất là lâu xuống cấp. Về cái chân nền của ngôi nhà này thì cũng khá là cao các bạn, chính vì vậy mà mình sẽ tư vấn cho gia chủ ốp đá chẻ. Vì hiện nay vật liệu đá chẻ được xem như là vật liệu rẻ nhất trên thị trường, và cái hiệu ứng của nó mang lại thì nó rất là cao. Nó làm cho cái chân nền của mình nó càng trở nên cứng cáp hơn và nó không có bám bụi bẩn các bạn, và nó rất là lâu xuống cấp. Và hiện nay thì vật liệu đá chẻ thì nó dao động khoảng từ 40 cho đến 50 ngàn một mét vuông các bạn. Còn về 5 cái bậc tâm cấp này mình sẽ tư vấn cho gia chủ là ốp đá hoa cương để cho nó sang trọng hơn. Và nếu như kinh phí của mình hạn hẹp thì 5 bậc tâm cấp này mình có thể điều chỉnh xuống cái phương án là ốp gạch giả đá thì nó cũng rất là đẹp và cái độ hoàn thiện của nó cũng cao. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà truyền thống hành lang chữ L ở nông thôn này. Có thể nói là đây chính là một cái mẫu nhà mà một niềm mơ ước cả cuộc đời của rất là nhiều bà con mình ở nông thôn các bạn. Ở nông thôn mà mình xây dựng được một cái ngôi nhà như thế này có thể nói là rất là hoành tráng và rất là đẹp ở cái khu vực mà nơi cái ngôi nhà này nó xây dựng. Thông qua cái video này mình cũng xin chân thành cảm ơn bạn Linh cùng với gia đình đã tin tưởng và giao cái nhiệm vụ thiết kế cái ngôi nhà mơ ước cho bên cái đơn vị mình thực hiện. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn bạn và cũng hy vọng bạn cùng với gia đình sớm hoàn thành cái ngôi nhà này để đưa vào sử dụng. Sau đây mình chia sẻ một phần bà con mình rất là quan tâm là về cái phần chi phí của ngôi nhà này như thế nào, được chia ra làm hai phần. Phần thứ nhất, nhân công hiện tại bây giờ nó sẽ dao động khoảng 1,2 triệu trở lên đối với nhà giả mái Thái các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này, trong trường hợp mà bạn Linh cùng với gia đình là muốn ốp gạch cao lên 1,2 m thì về hoàn thiện vật liệu và nhân công của ngôi nhà này nó phải dao động khoảng 4,2 triệu trở lên 1 mét vuông. Như vậy tổng cái diện tích xây dựng của cái ngôi nhà này là 8 x 19 thì là bằng 152 mét vuông. Về phần hoàn thiện vật liệu và nhân công là 4,2 triệu thì tổng hoàn thiện của cái ngôi nhà này là 638 triệu nha các bạn. Tuy nhiên cái giá này nó có thể tăng giảm tùy thuộc vào cái cách mà mình sử dụng vật liệu, cái cách mà mình trang trí, cũng giống như là cái địa điểm mà mình xây dựng cái ngôi nhà này. Như mình nói ở ban đầu thì cái việc lưu thông gió và ánh sáng của cái ngôi nhà này nó rất là tốt các bạn, đến từ cái phần khoảng sân trước, cái hành lang chữ L, cái phần khoảng sân sau, phản hở phía bên trái và phía bên phải, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên lưu thông gió và ánh sáng tự nhiên được tốt hơn. Và mình đứng tại cái vị trí nào nó cũng ngập tràn gió và ánh sáng tự nhiên hết các bạn. Đây chính là một cái điểm rất hay và điểm thú vị của nhà hành lang chữ L mang lại. Cái điểm nhấn cũng giống như là cái điểm thuận lợi tiếp theo mà cái mẫu nhà này nó mang lại, đó chính là tại cái vị trí hai cái cấp giả mái Thái, tạo nên cái phần cao ráo cho cái ngôi nhà này. Cùng với đó là mình rất là thuận lợi trong quá trình mình trang trí, tạo cái điểm nhấn cho cái mặt tiền cái ngôi nhà này nó càng trở nên sinh động hơn. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến bạn Linh cùng với gia đình và mọi người, mình có thêm một cái sự lựa chọn nữa về một cái mẫu nhà truyền thống ở nông thôn để mình tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước.
Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Mọi người nếu yêu thích và quan tâm cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người, vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm thêm một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà kinh điển truyền thống ở nông thôn mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.